Cõi hồng trần gửi thân trăm tuổi, kim phù sanh thay đổi mấy lần. Có thân nên khổ vì thân, bởi xưa chân tánh niệm lần say mê. Nhân vô minh vọng tình nhiễm trướng, thọ tưởng hành ý thức nghiệp duyên, luân hồi sanh tử lộn quanh, ra vào ba cõi xuống lên sáu đường. Đời dĩ vãng tâm hoàng ngũ đi, khó tôn phương cõi thế thọ trường. Nhân là diệu dược thần nông, dễ đâu cứu hết mạng vong số người. Thương linh đơn tài y biển thương, cũng năng điều hến đường bệnh nhân. Hữu hình hữu hoại là thân, có đâu sống mãi ngàn năm trên đời. Trường danh lợi lăng xăng lui tới, án công hầu sớm tối đùa chen. Sang giàu nghèo khổ lộn xen, chung quy rồi cũng một phen tan tành. Ai lấy lần vua tần hoàng thì, tiếng anh hùng cái thế hạng vương. Quyến lòng thâu đột giang sơn, về đâu ý định sao hơn mạng trời. Chẳng lâu đời mạng tần ngăn ngủi, sông ô giang hàng võ bỏ mình. Hướng trào hàng tính công nghìn, tề vương đại ân dễ mạng đặng nào. Họ thạch giàu của bao xiết kể, mà bây giờ còn để lại đâu. Tuổi nhan hồi 72 yếu số, sông 800 bành tổ mạng trường. Xanh mài với tóc bạc xương, sông lâu thác yếu một đường khác chi. Mọi tổn này đắng cay mây nói, ba đính chung nhiều nỗi nhọc lòng. Mà so tài đâu trí dạy khôn, công danh phú quý mộng hồn hoàng lương. Cảnh vô thường tan thương biến đổi, người lẽ đâu sớm tối an nhàn. Sanh giả không, tử giả không, mấy ai trăm tuổi uổng công lo đời. Còn chúng hỡi ai ơi nghĩ lại, muôn việc đời cả thái đừng mong. Văng đi ba tấc hơi lòng, mà bao nhiêu sự nghiệp còn trong chút gì. Dẫu của tiền vạn thiên chất chứa, bậc vương hầu khanh tướng vinh huê. Ơn thâm nghĩa trọng tận tình, đem ra chuộc thế mạng mình được chăng. Có chi bằng tầm phương tế độ, niệm Di Đà giác ngộ thiện tâm. Đạo là vô thượng thầm thâm, mà nếu không sớm gặp kiếm tầm dễ chi. Xén thân này một khi gặp gỡ, để mất rồi muôn thở khó tôn. Kiếm người sanh giữa trần gian, nhờ nơi chướng đặng thiện căn lâu đời. Vậy mấy loại hôm nay tình giấc, nguyện vong hồn khoái lạc siêu sanh.
bao nhiêu những việc tiện trình đã bây giờ thôi cũng phải đành hoàng không. Một khoảnh đồng bậc tâm chôn xa, ôi đành cho lấn các lắm vội, biệt ly là cánh ngậm ngùi, bị tâm tan biệt nắm mồ ngàn thu. Bóng trăng lu nhìn nhìn đâu ác xế, tháng ngày qua vẫn quẻ một phần. Gió mưa nắng thiết bao lần, có kim lai vãng tự sanh một đàn. Cõi đinh hoàng trần gian chung cảnh, kiếp luân hồi không rảnh thoát ly. Mong nhờ pháp lực gia trì, xá mê tùng giác tiêu diêu lạc thành. Nguyện vãng sanh về miền cực lạc, dứt hết liền ác nghiệp trần lao. Liên hoa chính phẩm đặng vào, trường sinh tự tại tiêu giao hưởng nhàn. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Lòng điên đảo theo đàn sắc thinh,
đầu xương sọ cài trăm thất lộ, đại gia hôi ướp xạ sông hương, khéo đồi nhung gấm phô trương, chỉ tuồng che lớp vô thường hồi tánh. Những mạng tướng ngày sanh muôn tuổi, lâm cơ mù đeo đuổi yên hoa, ngờ đâu tay điếc mắt lò, Diêm Vương sắp rước đến tòa U Minh. Làng tóc bạc đưa tinh quỷ sư, gốc răng long điềm chỉ quy âm, càng tài càng sắc càng dâm, càng thêm đỏ lạc càng lầm mà thôi. Cuộc hành lạc một thời thương tiếc, nếu lưng hồi muôn kiếp đắng cay, đến khi sắp xuống diêm đài, thịt xương đau nhức chân tay rụng rời, vợ lưu liếng đầy vơi giọt lệ, con thảm thương kể lệ khóc than, dù cho quyến thuộc trăm ngàn, có ai thay thế cho chàng được chăng? Kẻ sông ở nặng quằn ganh tuổi, người chến đi dông rủi phách hồn, ở đường âm mờ tựa đêm hôm, trông ra vạnh vẽ bồn tròn thảm thế, nại hà đến lạnh tê gió lốc, quỷ môn sang ghê gốc tiếng thương, bảy ngày lìa quá cõi dương, âm ti đã trải trăm đường hối tra, tò quan sử thét la chẳng vị, ngục tốt hòm tay chỉ tay so, đài gương nghiệp cánh sáng lò, soi tường thiện ác chối qua được nào. Người nhân đức cho vào cửa phước, kẻ hung hoang giải trước hình ti, đọ đài khổ sở xiết chi, mới hay nhân quả mấy khi sai lầm, rừng đao kiếm bao năm hết tội, kiếm sừng long nhiều nỗi đa mang, trải đòn cho dứt nghiệp quan, mới mong thoát khỏi con đàn lòng đông. Dù ai có to lòng lớn mật, mặt chàng hay bán Phật khinh tăng, chẳng qua đôi trước Diêm Vương, cúi đầu co gối chịu phần sứ tra, hồn phách đã xa chơi âm giới, thi hài còn ở cõi dương gian, có tiền mua lớp áo quan, không tiền vùi chốn núi hoang lạnh lùng. Chân cha thịt sẽ cùng tan rã, tấm hình hài lần hóa tanh hôi, chỉ trong chài sớm mà thôi, chạy năm bảy tháng sớm thời ít hơn. Nén kiều diễm chập chờn sưng mộng, kiếp tài hoa hình bóng bạch vân, khi xưa tài sắc mười phân,
mà nay một nắm cô phần lạnh tanh. Thời quanh liệt hùng anh đâu ta, cuộc ấy ân hư giả còn chi. Phất phơ cành liễu xanh trì, giấy tiền treo đó giường nghi mối sầu. Chiều rủ xuống màu cỏ chiến, bia mồ trơ một chiếc vắng không. Nghĩ thôi rơi lệ chánh lòng, đời người đến thế là sống một đời. Vì chẳng biết tìm nơi giải thoát, nương về ngôi chánh giác quy y. Lưng hồi hẳn dứt có chi, bên trời bát nhã còn chi lo phiền. Lối ma quỷ đường điên mù sông, đất tự bi gieo giống qua đàm. Mà nhớ lòng thiện dứt lòng tham, gái trai tăng tục đều khám tu hành. Rõ cảnh mộng chớ quanh đường mộng, biến miền chân kiếp chống tu chân. Dần già tính thiệt so hơn, tuổi xuân qua mất để hờn về sau. Sao chữ Phật cùng nhau gắn niệm, mà chính phẩm đài sen chiếm ngôi vinh. Cho nên mình phụ lấy mình, trách sao Diêm lão vô tình chẳng dung. Bỏ điều ác sinh làm điều thiện, chừa lối xưa tu tiến đường sau. Lại vì quyến thuộc bảo nhau, cùng khuyên già trẻ sớm mau tu trì. Khiến mọi kẻ đồng quy bến giác, cho mọi người đều thốn sông mê. Dù trong lao khổ dám nề, đài sen đốt mạnh hương thề nguyện sinh. Xin nguyện dốc tưởng tin lời thánh, dám để cho đội rảnh nu du. Kiếp này chẳng gắn chiên tu, còn e kiếp kháng công phu lỡ làng. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật.